Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel mình. Và hôm nay mình sẽ làm một cái video. Hiện tại thì mình vẫn đang cho stream coi video trực tiếp. Ok, bây giờ mình sẽ bật tiếng luôn, không cắm tai nghe luôn, cắt tai nghe. Ui dồi, nó cái chữ. Ok rồi các bạn, giờ hiện tại mình đang có mặt ở trong phòng và đang đợi stream Việt Nam đá. Ok, các bạn có ủng hộ Việt Nam không thì hãy cho mình một like. Nếu các bạn ủng hộ, còn nếu các bạn mà không ủng hộ thì các bạn cứ nếu ai mà ủng hộ Việt Nam thì nhớ like, còn nếu ai mà không ủng hộ thì đừng like mà hãy comment. Xin thay mặt mọi người gia đình và chắc là cũng là ước mong của tất cả. Hiện tại là 2 giờ các bạn. Đây, 2 giờ 1. Đó, 2 giờ 1 và Việt Nam chúng đá và mình rất là xôn xao. Phải, mình thấy rất là xôn xao. Mình không biết là mình làm quá thật. Nhưng mà sống đừng. Các bạn sẽ ủng hộ cho đây cho các bạn xem này. Khá là lâu, trời ơi mình đang rất là nôn Việt Nam đá. Mình định livestream nhưng mà tại vì lý do là mình không có phần mềm OBS nên là mình không biết livestream được. Chán thiệt. Không sao, mình sẽ để cái link livestream, link mà like ở dưới phần description. Các bạn có thể ra xem mình cái sân rồi. Giờ mình như thằng tăng lại đây cho bạn xem lại. Hiện tại đang là 2 giờ 2 giờ thôi, 3 giờ thôi, 3 giờ Việt Nam mới đá. Ok, bây giờ thì cũng vẫn phải đợi và đợi. Ôi, giờ mình nằm trên giường em mình ngủ. Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch. Anh em mình nghe học thêm. Đây mình sẽ đá banh. Rồi bây giờ mình sẽ cùng đợi xem và Việt Nam đá như thế nào. Bây giờ mình sẽ up cái video này lên trên channel của mình và các bạn có thể xem stream trực tiếp và mình sẽ quay lại cái cảnh mà Việt Nam chơi với chơi chung kết. Ok rồi, cảm ơn các bạn xem video cuối của mình. Cho nhớ like, share, subscribe nha. Bye bye. Và bây giờ chúng ta sẽ phải cùng đợi thôi. Yeah, 2 giờ rồi, còn khoảng 50 phút nữa mới bắt đầu đá. Ok, giờ chúng ta cùng đợi thôi. Yeah, bye bye.